Chào mừng quý vị khán giả đã đến với chương trình Hot Setter, nơi phân tích chuyên sâu các ngành nghề tiềm năng trên thị trường chứng khoán Việt Nam. Tôi là Thanh Sơn và đồng hành cùng với tôi và quý vị khán giả ngày hôm nay, tôi xin trân trọng giới thiệu chị Huỳnh Thị Thu Thảo, chuyên viên phân tích công ty cổ phần chứng khoán Mira Asset Việt Nam. Xin chào chị Thảo ạ. Xin chào anh Sơn và quý nhà đầu tư. Kính thưa quý vị thân mến, ngành bảo hiểm là một ngành trụ cột trong nền kinh tế của chúng ta. Vậy đó cũng chính là chủ đề chính của chương trình Hot Setter ngày hôm nay. Và để có một cái nhìn chi tiết cũng như là những triển vọng đầu tư trong ngành bảo hiểm này, thì ngày hôm nay đây chúng ta sẽ đi qua 3 phần chính. Thứ nhất đó là tổng quan về ngành bảo hiểm trong năm 2024 vừa qua. Sau đó chúng ta sẽ đi sâu vào từng phân khúc của ngành bảo hiểm. Và cuối cùng đó chính là sự phục hồi cũng như là triển vọng đầu tư trong năm 2025 của ngành bảo hiểm. Và chắc là để có một bức tranh tổng quan nhất về ngành bảo hiểm trong năm 2024 vừa qua đã có những con số nổi bật nào, thì Thanh Sơn xin mời chị Thảo, chúng ta có những chia sẻ về những con số này được không ạ? Dạ, cảm ơn anh Sơn. Kính thưa quý nhà đầu tư, thì ngành bảo hiểm về điểm chính năm 2024 thì thị trường có 85 doanh nghiệp bảo hiểm, gồm 32 doanh nghiệp bảo hiểm phi nhân thọ, 19 doanh nghiệp bảo hiểm nhân thọ, 2 doanh nghiệp tái bảo hiểm, 32 doanh nghiệp môi giới bảo hiểm và một chi nhánh doanh nghiệp bảo hiểm phi nhân thọ nước ngoài. Số lượng văn phòng đại diện của doanh nghiệp bảo hiểm hiện tại ở Việt Nam đang làm 15 văn phòng. Và tổng tài sản các doanh nghiệp bảo hiểm đạt trên 1 triệu tỷ đồng, tăng 11% so với cùng kỳ. Đặc biệt, ngành đã đầu tư vào nền kinh tế là hơn 850.000 tỷ đồng, tăng 13% so với cùng kỳ, cho thấy mức độ quan trọng của ngành bảo hiểm trong hệ thống tài chính. Wow, 85 doanh nghiệp và hơn 1 triệu tỷ tài sản, đó là những con số vô cùng ấn tượng đúng không quý vị khán giả? Nhưng mà Thảo nè, thì Thanh Sơn có để ý một vấn đề, đó là niềm tin vẫn là một thách thức rất lớn trong ngành bảo hiểm của mình đúng không? Dạ đúng, chính xác là như vậy. Tổng doanh thu phí bảo hiểm cũng có mức giảm nhẹ là 0,25% so với năm 2023. Nguyên nhân chính thì vẫn là do ngành bảo hiểm nhân thọ trong quá trình phục hồi sau khi mà cú sốc niềm tin từ khách hàng. Sẵn đây thì cũng đang nói về câu chuyện là niềm tin và khách hàng, thì Thanh Sơn cũng là một người đã có tham gia bảo hiểm rồi, thì Thanh Sơn thấy rằng là niềm tin nó ảnh hưởng trực tiếp và mạnh mẽ đến cái mảng là bảo hiểm nhân thọ của mình. Vậy thì cái thị trường bảo hiểm nhân thọ của mình trong năm qua có những tín hiệu gì mới không chị Thảo? Đối với bảo hiểm nhân thọ năm 2024 thì cũng có những điểm như sau, đó là ghi nhận doanh thu là trên 149.000 tỷ đồng, giảm 5% so với cùng kỳ. Và đặc biệt là tốc độ suy giảm thì có chậm lại, không còn mạnh như năm 2023 là giảm 11% nữa. Đây cũng là dấu hiệu cho thấy là năm 2025 có thể kỳ vọng là năm mà ngành nhân thọ thực sự phục hồi. Có một điểm sáng đó là BVH là bảo hiểm Bảo Việt. Thì doanh nghiệp bảo hiểm đây là doanh nghiệp bảo hiểm nhân thọ duy nhất niêm yết trên sàn chứng khoán ở Việt Nam, thì cũng đang dần lấy lại thị phần và đạt 22,5%, số liệu được thống kê vào tháng 8 năm 2024. Như vậy thì mình cũng thấy được là ngành bảo hiểm nhân thọ cũng đang có dấu hiệu phục hồi. Vậy thì theo Thảo thì đâu sẽ là yếu tố giúp ngành này sẽ tiếp tục có sự phục hồi trong năm 2025 ạ? Dạ, theo em thì sẽ có 3 yếu tố chính. Đầu tiên là phải nói về tăng trưởng GDP năm nay thì đang được dự báo là sẽ đạt 8%. Thì điều đó cũng sẽ giúp cho thu nhập bình quân đầu người tăng lên nhờ tăng trưởng kinh tế. Thì qua đó thì doanh thu phí bảo hiểm cũng được thúc đẩy khi mà nhu cầu bảo hiểm tăng. Điều thứ hai đó chính là thông tư 34 của Ngân hàng Nhà nước có dấu hiệu nới lỏng kênh bancassurance khi mà đã tạo điều kiện cho các ngân hàng hợp tác bán bảo hiểm hiệu quả hơn. Cụ thể thì Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã ban hành thông tư 34 năm 2024 quy định về giấy phép kinh doanh của các ngân hàng thương mại. Thông tư này cho phép các ngân hàng thương mại tham gia bán bảo hiểm theo quy định của luật bảo hiểm. Tuy nhiên thì vẫn có những cái hạn chế nhất định, đó là nằm ở thông tư 67 ban hành năm 2023 hướng dẫn về luật kinh doanh bảo hiểm mới. Thông tư này cấm các ngân hàng thương mại chào bán các sản phẩm liên kết đơn vị trước và sau 60 ngày kể từ ngày giải ngân khoản vay. Thông tư 34 đã giảm áp lực lên kênh bancassurance, đảm bảo các ngân hàng thương mại tham gia bán các sản phẩm bảo hiểm phù hợp với nhu cầu của khách hàng thay vì ép buộc khách hàng. Điều này thì cũng tạo tiền đề cho lý do số 3, đó là niềm tin khách hàng quay trở lại khi mà các luật chính sách kinh doanh minh bạch hơn. Vâng, cảm ơn Thảo rất là nhiều. Như vậy là chúng ta đã có một bức tranh về ngành bảo hiểm nhân thọ
Vậy thì còn phân khúc bảo hiểm phi nhân thọ thì sao? Thanh Sơn cũng nghe nói là năm vừa rồi thì phân khúc này cũng phát triển khá là tốt. Thì chị Thảo có thể chia sẻ với lại quý nhà đầu tư chúng ta những thông tin về ngành này được không ạ? Mảng phi nhân thọ trở lại đà tăng trưởng 2 chỉ số. Doanh thu phí bảo hiểm nhân thọ tăng trưởng mạnh 10,2%, đạt 78.300 tỷ đồng, trong khi toàn bộ ngành vẫn chưa thoát khỏi suy giảm. Top 3 doanh nghiệp đứng đầu về thị phần là BVI, BVH và BMI, với mức tăng trưởng lần lượt là 21%, 3% và 7%. Dẫn đầu thị trường về doanh thu phí gốc là BVI chiếm thị phần gần 17%, nhỉnh hơn cùng kỳ là 1,39%, với doanh thu ước đạt trên 13.000 tỷ đồng, tăng 21% so với năm 2023. Bảo Việt đứng thứ hai với thị phần là khoảng 13%, song thì cũng có mức giảm nhẹ là 1,02% và doanh thu ước đạt là 10.457 tỷ đồng, tăng 3% so với năm 2023. Và cuối cùng là Bảo Minh, thị phần chiếm hơn 7,5% thị phần, với doanh thu ước đạt là gần 6.000 tỷ đồng, tăng 7,22%. Wow, thật là thú vị đúng không quý vị khán giả à? Trong khi bảo hiểm nhân thọ thì vẫn đang trên đà phục hồi, mà bảo hiểm phi nhân thọ đã tăng trưởng 2 con số. Vậy thì sự khác biệt này nó đến từ đâu vậy Thảo ha? Sự tăng trưởng tích cực của ngành bảo hiểm phi nhân thọ thì có thể được giải thích bởi yếu tố quan hệ chặt chẽ giữa doanh thu của ngành này với sự tăng trưởng của nền kinh tế chung. Hoạt động sản xuất, kinh doanh và dịch vụ càng mở rộng thì nhu cầu bảo hiểm cũng ngày càng tăng. Với tốc độ tăng trưởng GDP của năm 2024 đạt trên 7%, thì đây cũng chính là nền tảng thúc đẩy sự gia tăng của doanh thu phí bảo hiểm. Vâng cảm ơn Thảo rất là nhiều. Như vậy là quý nhà đầu tư của chúng ta đã có một bức tranh tổng thể về ngành bảo hiểm trong năm 2024 vừa qua, từ bảo hiểm nhân thọ đến bảo hiểm phi nhân thọ. Vậy thì câu chuyện và câu hỏi được đặt ra rằng là năm 2025 này thì triển vọng phục hồi cũng như là những câu chuyện gì trong ngành bảo hiểm sẽ được kể sắp tới. Thì Thảo có thể chia sẻ về triển vọng của ngành này được không? Liệu năm nay vẫn là một năm cơ hội cho nhóm ngành bảo hiểm? Dạ, đúng vậy, thì dù là ngành vẫn còn nhiều rất là thách thức, nhưng mà các yếu tố sau thì cũng sẽ được kỳ vọng là động lực chính giúp ngành hồi phục. Điều đầu tiên là bancassurance được hỗ trợ từ thông tư 34. Thứ hai là nền kinh tế Việt Nam vẫn tiếp tục tăng trưởng và kéo theo nhu cầu bảo hiểm ngày càng tăng. Điều thứ ba đó là tỷ lệ thâm nhập bảo hiểm ở Việt Nam còn khá là thấp, dao động ở mức tầm 2,3% cho đến 2,8%, thấp hơn so với mức trung bình 3,35% của khối ASEAN, 5,37% của châu Á và 6,3% của thế giới. Điều này thì cũng cho thấy là thị trường bảo hiểm Việt Nam vẫn còn rất là nhiều tiềm năng tăng trưởng để phát triển và mở rộng. Để nói về nguyên nhân của tỷ lệ thâm nhập thấp này thì phần lớn là do nhận thức về bảo hiểm của người dân còn chưa được rõ, cùng với là thu nhập trung bình của người dân vẫn còn thấp so với các nước phát triển. Tuy nhiên thì thị trường bảo hiểm vẫn được đánh giá là tiềm năng với tốc độ tăng trưởng nhanh cũng như là cao những năm gần đây. Theo dự báo của Bộ Tài chính thì tỷ lệ thâm nhập bảo hiểm tại Việt Nam sẽ đạt 3,5% vào năm 2025 và 15% vào năm 2030. Với sự tăng trưởng của kinh tế ổn định và thu nhập ngày càng được cải thiện thì khả năng chi trả cho các sản phẩm bảo hiểm của người dân cũng tăng lên. Mặc dù năm 2022 thì một người Việt Nam chỉ chi ra khoảng 2,5 triệu cho một hợp đồng bảo hiểm mỗi năm, nhưng mà so với năm 2017 thì mức phí này đã tăng gấp 2 lần. Qua những con số rất là tích cực, và sẵn đây đang nói về những con số thì không thể bỏ qua được câu chuyện là hiệu quả kinh doanh của những doanh nghiệp hoặc là những ông lớn trong ngành bảo hiểm của mình như là PVH nè, BVI hoặc là Bảo Minh. Thì Thảo có những đánh giá gì về số liệu kết quả kinh doanh này không ạ? Dạ, đối với kết quả kinh doanh năm 2024 của các doanh nghiệp thì cũng có ghi nhận tổng doanh thu là tăng 2,5% so với cùng kỳ và lợi nhuận sau thuế tăng 1,6%. Nguyên nhân của việc biên lợi nhuận sau thuế suy giảm thì có thể đến từ lý giải là lợi nhuận hoạt động tài chính suy giảm hơn 377 tỷ đồng và ảnh hưởng tiêu cực trong quý 3 năm 2024 của Bảo Gia Ghi. Thì nếu loại trừ BVH là doanh nghiệp bảo hiểm nhân thọ duy nhất niêm yết trên sàn thì doanh thu mảng phi nhân thọ đã tăng 5,6% so với cùng kỳ. Tuy nhiên thì lợi nhuận sau thuế lại sụt giảm 7,5% so với cùng kỳ. Các doanh nghiệp bảo hiểm phi nhân thọ ghi nhận mức giảm của lợi nhuận sau thuế đáng kể là trừ BIC, BIC,
BGI, BTI. Ngoài ra thì lợi nhuận gộp hoạt động kinh doanh bảo hiểm cũng ghi nhận điểm sáng khi đã tăng 88% so với cùng kỳ, đánh dấu tín hiệu hồi phục của ngành bảo hiểm. Riêng BVH thì cũng ghi nhận bước nhảy vọt khi mà ở quý 4 năm 2024 thì ghi nhận lãi trở lại sau 8 quý lỗ. Cả năm 2024 thì mức lỗ chỉ còn khoảng 980 tỷ đồng, so với năm 2023 là mức lỗ hơn 2.500 tỷ đồng. Trong năm 2024 thì chi phí bồi thường đã giảm 5%, giúp tổng chi phí bảo hiểm giảm 4%, giảm mạnh hơn doanh thu là giảm 1%. Nổi bật dẫn đầu về tăng trưởng lãi trước thuế năm 2024 với mức tăng 28% so với năm 2023. Nhờ vào chi phí bồi thường đã giảm 25%, giảm mạnh hơn doanh thu bảo hiểm là 20%, để gia tăng lợi nhuận mảng kinh doanh bảo hiểm là tăng 40%, làm nực đỡ cho lợi nhuận trong bối cảnh là hoạt động tài chính giảm 24% so với cùng kỳ. Xét về toàn bộ các cổ phiếu được niêm yết, thì các chỉ số hiệu quả về tài chính đang nghiêng về các doanh nghiệp như BIC, BVH, BTI, trong khi là ROE có sự cải thiện, giúp cho EPS năm 2024 của BIC và BTI có mức vượt trội là hơn 4.000 đồng một cổ phiếu. Các doanh nghiệp duy trì mức ROE trên 10%, chiếm số lượng 8 trên 13 doanh nghiệp, giảm so với năm 2023 khi mà ghi nhận 10 trên 13 doanh nghiệp. Như vậy thì với ở trên góc nhìn chuyên gia á, thì Thảo có thể thấy rằng là ngành của mình sẽ có những điểm nhấn đầu tư nào trong năm 2025 này không? Đối với ngành thì em thấy là giá trị B trên E và B trên B của các doanh nghiệp thì cũng đang tiệm cận mức trung bình 5 năm, thì cũng phản ánh giá trị hợp lý rồi. Một số doanh nghiệp như là BLI, BRE, BTI vẫn có mức B trên B thấp, thì cho thấy tiềm năng tăng giá khi mà quá trình hồi phục của ngành rõ ràng hơn vẫn có. ROE của ngành giảm chỉ còn 8 trên 13 doanh nghiệp duy trì mức ROE trên 10%. Vâng ạ, cảm ơn Thảo. Vậy thì sau sự trình bày của Thảo về tổng quan về sự hồi phục cũng như là triển vọng của ngành bảo hiểm trong năm 2025 này, thì cuối chương trình này Thảo có thể đưa ra một vài lời khuyên cho nhà đầu tư của chúng ta đang quan tâm đến ngành bảo hiểm này được không ạ? Dạ, cảm ơn anh. Thì phòng phân tích cũng có khuyến nghị cổ phiếu BVH. BVH là tập đoàn bảo hiểm nhân thọ và phi nhân thọ hàng đầu ở Việt Nam. Tuy là ngành bảo hiểm có dấu hiệu đi lùi trong những năm gần đây khi mà tăng trưởng doanh thu bị âm trở lại, tuy nhiên thì BVH vẫn có mức lợi nhuận trước thuế ấn tượng và duy trì được sự cải thiện trong câu chuyện tăng trưởng khó khăn của ngành. Về kết quả kinh doanh năm 2024 của BVH thì tuy là doanh thu đi lùi 1%, tương tự như là ngành, nhưng mà lợi nhuận trước thuế thì đã có kết quả cải thiện, tăng 17% so với cùng kỳ khi mà doanh nghiệp đã kiểm soát được các chi phí. Đồng thời hoạt động kinh doanh bảo hiểm cũng có tín hiệu bước qua vùng trũng khi mà mức lỗ từ hoạt động kinh doanh bảo hiểm cũng giảm mạnh từ hơn 2.500 tỷ đồng xuống 980 tỷ đồng. Tổng tài sản thì tăng 14%, cao hơn so với ngành thì chỉ khoảng 11%. Cảm ơn Thảo đã mang đến cho chúng ta những phân tích vô cùng sâu sắc về ngành bảo hiểm. Qua đây thì Thanh Sơn nghĩ rằng quý nhà đầu tư cũng đã có cho mình được một góc nhìn tổng quan về ngành bảo hiểm cũng như là triển vọng đầu tư trong năm nay và cơ hội đầu tư rất rõ ràng đến từ chúng tôi. Vậy thì có thể thấy dù thách thức nhưng năm 2025 này hứa hẹn sẽ là năm phục hồi của ngành nghề bảo hiểm với 3 điểm nhấn chính. Thứ nhất đó là kênh bancassurance đang được tháo gỡ rào cản từ thông tư 34. Thứ hai đó là nền kinh tế tăng trưởng thì sẽ kéo theo nhu cầu về bảo hiểm tăng cao. Và cuối cùng đó là thị trường còn nhiều dư địa phát triển bởi vì tỷ lệ thâm nhập còn thấp. Và đặc biệt cuối cùng hơn đó chính là mức định giá hợp lý của nhóm ngành bảo hiểm đang là lựa chọn đáng cân nhắc cho một danh mục dài hạn và BVH là sự lựa chọn của chúng tôi. Và đến đây thì thời lượng của chương trình Hot Setter của chúng tôi cũng đã kết thúc. Thanh Sơn và Thu Thảo rất cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quý báu của mình để theo dõi chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các số phát sóng tiếp theo.